em trông thấy anh đôi khi lại không. Đôi tay ta ôm lấy nhau không đi về đâu. And Phi described my music, and I think he's right. It's like some melancholia, but lightful, you know. Like I try to choose one director who share the same feeling. We both Vecchio from France, and you can bring this feeling into pictures, you know. Đôi khi em trông thấy anh, đôi khi lại không. Doiki is a song about love, but with a sense of confusion, you know. Doiki, sometimes. Sometimes it is, sometimes it's not. Em trông thấy anh đôi khi lại không. I wanted something that you have to be a bit confused at some part, and after you have to have a sense of relief. 2, 3, 4, 5, 6 đến 7 tháng đến. Chị là biên đạo múa, chị gặp các bạn này là các bạn nhảy đường phố ở Hội An. Mấy cái bộ trang phục thì kiểu rất là lạ với mọi người á. Thường thì hầu như là mọi người ở đây hầu như là từ xưa tới giờ là mặc đồ hip hop quen rồi, mặc đồ rộng quen rồi. Lúc đầu khi mà anh Phi đưa cái concept ra có múa quạt thì trong đầu mình đã muốn là nó sẽ phá cách đi cái sự truyền thống, tìm những cái chuyển động của cái quạt nó mới mẻ hơn. Đầu tiên mà nhận được cái lời mời thì nghĩ trong đầu là mình sẽ có 1 tháng để mình đọc và mình làm việc. Đến cái đợt dịch ấy, tụi mình thì phải bị đưa đi cách ly. The dance crew and the choreographer from Hoi An, they figure out a way to work out the dancing part alongside with Anh Phi online so that they can make it happen before the shooting date. Do mà mình nghĩ đến cái chuyện mà chọn cái hình hậu phu, cái tính nữ rất là mạnh đây, kiểu như là đợi chồng về mà đến nỗi hóa đá luôn mà vẫn đợi. Nó là một bức tượng mà nói lên cái tinh thần của người phụ nữ Việt Nam rất là nổi tiếng. Các bạn ấy sẽ nhảy xung quanh và các bạn sẽ làm những cái động tác nhảy mà nó như là đang thể hiện cái tâm lý ngưỡng vọng và thờ mẹ của người Việt Nam. Thì nếu mà nói về văn hóa Việt Nam thì chắc chắn phải có áo dài xuất hiện ở trong đó. Nhưng mà áo dài nó cách tân như thế nào thì là do mình. Cho nên là Alex với lại TG làm với anh Ngũ Hoàng Tú để làm một cái áo dài nó khác hơn. Thì đó là những cái yếu tố mà tụi mình pick rất là đặc trưng của Việt Nam, của phụ nữ Việt Nam, và nó hòa trộn lại với nhau theo một cái cấu trúc mới để cho tạo một sự thú vị hơn. Nhưng mà nó sẽ thấy thú vị nhất vẫn là cái hình ảnh của Nodi đó. Bên cạnh là Su rất là chỉnh chu, thì một Nodi rất là Việt Nam, Rất là đời. Một người Việt kiều sẽ nhìn Việt Nam một cái cách khác hơn là người Việt Nam ở đây.
Và đôi khi là mình thấy nó rất là bình thường và mình thấy mỗi ngày rồi. Đối với người ta thì người ta từ một cái thế giới nó khác hơn, khi mà họ nhìn ra tự nhiên những cái bình thường đó nó lại nổi lên. I really want to do a music video that celebrates Vietnam, you know, the new Vietnam. But to celebrate the new, you also have to think about the past.